Trước mắt chúng ta là chiếc máy bay HKG-3 Cup, một chiếc máy bay giá rẻ chỉ với giá 90.000 đô la. Chủ nhân của nó là Marty, anh ấy đang tiếp nhiên liệu. Mỗi năm, vào mùa đông, Marty lại lái máy bay vượt 320 cây số về vùng hoang dã phía Bắc. Anh ta sẽ đơn độc trải qua cả mùa đông tại đó. Năm ngoái, sự nghiệp bẫy thú của anh gặp khá nhiều trắc trở. Marty vật lộn suốt mùa đông và chỉ kiếm được vẻn vẹn 4.000 đô la. Vậy nên năm nay, anh hy vọng sẽ bẫy đủ 450 bộ lông thú để bù lại khoản lỗ năm ngoái. Thực ra, chia đều ra thì mỗi ngày chỉ cần 3 con. Nếu may mắn một chút thì mục tiêu đó hoàn toàn khả thi, nhưng năm nay có vẻ hơi khác mọi năm. Dù đã vào mùa đông, nhưng nhiệt độ gần đây vẫn quanh quẩn ở mức âm 6 độ C, cao hơn hẳn mọi năm. Trời cũng chẳng hề có dấu hiệu tuyết rơi. Nếu trời không tuyết, Marty sẽ rất khó bắt đầu công việc bẫy thú. Nhưng cho dù vậy, anh vẫn quyết định khởi hành đúng kế hoạch, biết đâu thời tiết ở vùng cách đó hơn 300 cây số lại khác, hy vọng sẽ có sự thay đổi khi tới nơi. Ngay sau đó, anh bắt đầu cẩn thận kiểm tra từng bộ phận của máy bay. Ngoài việc là một thợ săn bẫy thú, Marty còn tham gia công tác chữa cháy vào các mùa khác trong năm. Họ gọi anh là lính nhảy cứu hỏa, anh từng nhảy dù tới 337 lần trong tổng cộng 114 vụ cháy. Sau khi kiểm tra xong mọi thứ, Marty chuẩn bị chia tay gia đình bằng một cái ôm ngắn ngủi. Sau 3 năm theo nghề săn bẫy, có vẻ như anh và gia đình đã quen với những cuộc chia tay chỉ vỏn vẹn 1 phút. Cô con gái nhỏ, Noah, lặng lẽ ôm chặt lấy chân anh, không nỡ để anh rời đi, nhưng thực tế phũ phàng không cho phép điều đó. Khởi động động cơ xong, Marty điều khiển chiếc máy bay gầm rú lao vút lên bầu trời, nhưng anh không hề hay biết, ở một nơi xa xa, trên núi cao, một luồng gió lạnh đang âm thầm hình thành. Sau khi bay được một quãng, Marty bắt đầu cảm nhận được điều bất thường từ môi trường xung quanh. Trước mặt anh xuất hiện một lớp sương mù dày đặc, khiến tầm nhìn tụt dốc không phanh. Ngay sau đó, những giọt nước bắt đầu đọng lại trên kính chắn gió và có dấu hiệu đóng băng. Nhưng cơn ác mộng chưa dừng lại ở đó. Động cơ đột ngột tắt ngấm ngay giữa không trung, mất đi sức đẩy, chiếc máy bay chỉ còn biết lượn theo quán tính, lao vung vút về phía sườn núi trước mặt. May mắn thay, Marty vẫn giữ được sự bình tĩnh, kịp thời giành lại quyền kiểm soát. Dựa vào kinh nghiệm lái lão luyện, anh đã tránh được một vụ tai nạn thảm khốc. Nhưng điều đó không có nghĩa là mọi chuyện đã yên ổn. Khi Marty điều khiển máy bay lao vào một đám mây dày đặc, tầm nhìn của anh bỗng chốc tụt xuống con số 0. Với một chiếc máy bay nhỏ trong rừng hoang, Marty chẳng có nhiều thiết bị hỗ trợ hiện đại, tất cả thao tác đều phải dựa vào kỹ năng và trực giác của phi công. Khi sương mù che khuất tầm nhìn, chiếc máy bay như con ruồi mất phương hướng, hoàn toàn mất kiểm soát. Ra quân thất bại, Marty buộc phải tìm gấp một nơi để hạ cánh khẩn cấp. Đối diện với thời tiết khắc nghiệt, chỉ có thể cúi đầu kính sợ thiên nhiên. Con người mãi mãi không thể đọ sức với mẹ thiên nhiên. Bất đắc dĩ, anh đành hạ cánh xuống một bãi sông. Trên trời, mưa phùn đã bắt đầu rơi nhẹ. Xem ra hôm nay đừng mong bay tiếp được nữa. Dù gần đây chưa có tuyết rơi, nhưng nhiệt độ ban đêm vẫn xuống dưới âm 10 độ. Thu nhặt một ít củi khô quanh khu vực, Marty nhóm lên một đống lửa. Trời dần chuyển tối, anh chỉ còn biết hy vọng ngày mai thời tiết sẽ ủng hộ mình. Nằm chắn ngang đường. Đến lúc này, chiếc máy cưa mang theo mới thực sự phát huy tác dụng. Tuần đầu tiên của mùa săn bẫy luôn luôn là giai đoạn khắc nghiệt nhất. Vừa dọn xong chướng ngại, Marty đang chuẩn bị tiếp tục thì không ngờ cái điều anh sợ nhất lại ập tới. Với tâm trạng đầy thấp thỏm, Marty mở tung nắp động cơ. Theo thói quen, đầu tiên anh kiểm tra kỹ các đầu nối dây xem có bị lỏng không. Sau một hồi rà soát, Marty nghi ngờ động cơ bị thấm nước, bởi khi chạy xe trên tuyết, thỉnh thoảng tuyết bắn lên rồi len vào trong khoang máy. Khi gặp nhiệt độ cao làm tuyết tan, nước sẽ thấm vào một số linh kiện, gây ra đủ thứ trục trặc. Nhưng chuyện này, Marty cũng đã quá quen thuộc rồi, chỉ cần chờ khoảng 1 tiếng, để nước tự rút ra là lại chạy ngon ngay. Thế nên giờ, việc đầu tiên là nhóm một đống lửa cho ấm. Lúc này trời cũng đang dần tối, nhiệt độ mỗi lúc một giảm. Nếu không có lửa sưởi, ngồi chờ cả tiếng ngoài này đúng là chịu không nổi. Ngoài ra, cái chiếc mô tô này theo Marty đúng là cực kỳ vất vả. Một tháng chạy bằng người khác đi cả năm, thế nên chuyện nó hay trục trặc cũng chẳng có gì là lạ cả. Quá sức thì ai mà chẳng ốm đau. Khi Marty kiên nhẫn chờ đợi, nhiệt độ ngoài trời cũng đã tụt xuống âm 35 độ. Sau khoảng 1 tiếng đồng hồ và mất thêm 2 phút vật lộn, cuối cùng Marty cũng khởi động lại được chiếc xe. Xem ra hôm nay lại phải mò mẫm trong bóng tối để về nhà rồi. Mà cảnh tượng này nhìn mãi cũng quen thôi, bởi cái anh chàng đen đủi này không chỉ hay làm hỏng xe, mà mò về nhà lúc trời tối mịt cũng đã thành thói quen. Sau hiện kế hoạch này, ngày hôm sau, thầy trò lại lên đường. Với việc ánh sáng mặt trời ngày càng giảm, hiện tại ban ngày chỉ còn lại 4 giờ. Kế hoạch của Marty hôm nay là để Andy tự hành động. Anh sẽ giao cho Andy toàn bộ một tuyến đường bẫy mới. Andy vẫn rất tự tin vào trí nhớ của mình, nhưng cái tay vụng về của anh ta lại vô tình kích hoạt bẫy. May mà anh ta đeo găng tay, nếu không ngón tay đã bị chảy máu rồi. Sau đó, anh ta cũng không vội vã, làm lại bẫy theo những gì Marty đã dạy, rồi tiếp tục đi đến điểm tiếp theo. Không thể không nói, anh chàng này thật có tài. Khi đến bẫy mặt đất thứ 2, Andy vẫn nhớ kỹ lời nhắc nhở của Marty. Anh ta kiểm tra một chút bẫy để đảm bảo không bị đóng băng. Sau đó, không cần lo gì nữa, cậu ta vẫn cẩn thận ghi nhớ lời dặn của Marty, khẽ lay động cái bẫy để chắc chắn nó chưa bị đông cứng. Sau đó chẳng cần bận tâm gì thêm, tiến thẳng tới trạm kế tiếp. Không biết đã qua bao lâu, thời gian cứ thế trôi đi. Andy cuối cùng cũng thu hoạch được con mồi đầu tiên. Đối với một người mới, có thể lần đầu tự mình kiểm tra bẫy mà thành công, niềm vui ấy thật khó tả. Trong lòng tràn ngập phấn khích, chỉ nghĩ đến việc Marty sẽ vui thế nào khi thấy con mồi, Andy đã cười không khép nổi miệng. Sau đó cậu ta cẩn thận gỡ con mồi xuống, nhẹ nhàng nhét vào trong túi. Giống như trước, cậu nhanh chóng phục hồi cái bẫy, chuẩn bị lên đường. Nếu cứ tiếp tục với tốc độ này, có lẽ chẳng bao lâu nữa, Andy sẽ trở thành tay săn chuyên nghiệp. Dù bắt được con mồi rất phấn khích, nhưng khi trời dần tối, vẫn không thấy bóng dáng Marty đến đón.
niềm vui cũng nhạt đi ít nhiều. Andy đứng lặng giữa trời, bất lực nhìn quanh, chợt nhớ tới lời Marty từng nói, ban đêm bầy sói sẽ xuất hiện. Andy chỉ cảm thấy gáy sau lạnh toát, cảm thấy đứng yên tại chỗ không phải là cách, anh chỉ còn cách thử đi bộ trở lại từ từ, để cơ thể có thể ấm lên một chút. Không biết đã đi bao lâu, cuối cùng sau vô số lần tuyệt vọng, Marty cuối cùng cũng đến muộn màng. Vài tuần sau, mùa đông ở Alaska mới thật sự bắt đầu tỏ ra mạnh mẽ. Nhiệt độ sáng nay đã xuống dưới 30 độ. Hôm nay, Marty có một kế hoạch mới. Vì nguồn cung cấp dần cạn kiệt, anh cần ra ngoài săn bắn để bổ sung. Đến trước chiếc xe máy tuyết, sau một đêm lạnh giá, dầu bôi trơn giờ đã đặc lại, lốp xe mới khó khởi động. Sau khi khởi động xong, anh còn phải kiểm tra xem dây xích có bị đóng băng không. Cuối cùng, sau khi chuẩn bị xong, Marty cầm súng săn vào rừng. Hôm nay là ngày cuối cùng săn nai sừng tấm, nếu anh không săn được mục tiêu, chắc chỉ còn cách về nhà tay không. Sau đó, anh tìm thấy một xác nai sừng tấm ở một khu đất trống. Rõ ràng đây là công trình của bầy sói. Nếu khu vực này có sói, thì săn nai sừng tấm ở đây có lẽ không phải là một lựa chọn tốt. Vì vậy, Marty quyết định rời đi ngay lập tức, lái xe máy tuyết. Với chỉ 4 giờ ánh sáng mỗi ngày, thời gian ngày càng ngắn lại. Cuối cùng, Marty cũng tìm thấy dấu chân nai sừng tấm trên con đường. Bây giờ, anh phải nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ, nếu không, những hậu quả này sẽ chỉ khiến anh tốn thêm thời gian. Chẳng mấy chốc, anh phát hiện một chiếc sừng nai sừng tấm lắc lư phía sau khu rừng rậm. Lúc này nó không biết rằng mình đã bị thợ săn nhắm đến. Khi xác nhận đó là một con nai sừng tấm, Marty nhanh chóng nâng súng lên và ngắm bắn, rồi tự tin bóp cò. Khi tiếng súng vang lên, Marty cảm thấy mình đã bắn trúng con nai. Anh tiến lại gần để kiểm tra. Quả thật, một con nai sừng tấm lớn đang nằm dưới đất. Không thể không nói rằng Marty thật may mắn, anh đã tận dụng được vài giờ cuối cùng của ngày săn nai sừng tấm. Hơn nữa, khu vực này chỉ cách xe máy tuyết 3 km. Chỉ là bây giờ trời đã tối và anh không còn đủ thời gian để vận chuyển con mồi. Vì vậy, Marty quyết định sẽ quay lại lấy thịt vào ngày mai. Nhưng hiện tại anh vẫn cần xử lý con mồi một cách sơ bộ. Ngoài ra, để tránh con nai sừng tấm lớn bị bầy sói xơi tái, anh cần phải lấy đi một phần thịt ngay lập tức. Theo kế hoạch của Marty, anh cần phải lột ra trước, rồi theo quy trình bình thường, chia con mồi thành vài phần lớn, lấy đi một số miếng thịt ngon và để lại phần còn lại tại chỗ. Sáng mai sẽ từ từ mang về. Nếu trước mắt là một con tuần lộc hoặc nai sừng tấm đuôi trắng, Marty sẽ trực tiếp vác nó đi. Nhưng một con nai sừng tấm thường có trọng lượng trên 1000 kg. Việc vận chuyển chắc chắn sẽ mất thời gian. Sau một đêm lo lắng chờ đợi, ngày hôm sau, Marty gấp rút đến hiện trường săn bắn hôm qua. May mắn thay, con mồi vẫn còn nguyên vẹn, không có kẻ săn mồi nào tới quấy phá. Sau đó, Marty bắt đầu vác từng đùi nai một cách cẩn thận và chất lên xe máy tuyết. Tiếp theo là một số nội tạng và xương sườn. Dù hầu hết người nước ngoài không ăn nội tạng, nhưng thợ săn thường ăn ngay phần này như một chiến lợi phẩm đầu tiên. Tuy nhiên, món yêu thích của Marty vẫn là thịt khô. Nhưng bây giờ, anh chắc chắn sẽ mang tất cả về nhà. Tất cả phần của con nai đều sẽ có ích với anh. Sau khi vận chuyển xong chuyến đầu tiên, Marty quay lại để mang theo xương sườn lớn và đầu nai. Anh không để lại một thứ gì, chỉ là mấy miếng sườn to này trông thật ngon. Nhưng tiếc là Marty sẽ dùng chúng làm mồi bẫy. Trở về nhà, anh đặt tất cả thịt lên giá ở cửa. Đây là nơi anh thường giữ chiến lợi phẩm. Tất cả thực phẩm cũng được treo ở đây. Mục đích là để chúng đông lạnh trong nhiệt độ dưới không. Có lẽ ngay cả tủ lạnh cũng không thể đạt được nhiệt độ này. Tuy nhiên, có một thứ Marty đã kịp thời giã đông trước, đó là gan của con nai sừng tấm. Anh đã chuẩn bị sẵn hành tây và gan từ sáng sớm, cắt lát và phủ một ít bột, rồi anh đem nó vào chảo rán. Xét về mặt cá nhân, gan động vật đối với anh chắc chắn là món ăn ngon nhất, không có gì sánh bằng. Vì vậy, đó là lý do anh không thể kiềm chế được mà phải ăn một bữa thật thịnh soạn. Vừa ăn, Marty vừa thở dài. Đây là bữa ăn hoành tráng nhất trong năm của anh. Ngày hôm sau, khi trời chưa sáng, Marty đã dậy sớm chuẩn bị bữa sáng. Không có gì lạ khi anh dậy sớm mỗi ngày. Đầu tiên là thời gian ban ngày ngày càng ngắn lại, anh phải tận dụng thật tốt. Hơn nữa, ở đây cũng chẳng có hoạt động giải trí nào. Ăn no rồi mà không ngủ thì làm gì? Chỉ cần trời sáng là anh lập tức lên núi. Tuy nhiên, hôm nay anh không gặp may. Một vài cái bẫy đầu tiên không đem lại kết quả bất ngờ. Nhưng mà, khi anh đi trên tuyết, anh đã phát hiện dấu chân của một con mèo núi. Dù ở Alaska rất giàu tài nguyên, mèo núi cũng không phải là động vật thường gặp. Vì vậy, Marty cũng không kỳ vọng nhiều. Ngày hôm đó kết thúc một cách chóng vánh với kết quả không có gì. Đến ngày hôm sau, Marty lại phát hiện được một con trồn trên một cái bẫy, nhưng điều bất ngờ vẫn còn ở phía sau. Khi anh kiểm tra cái bẫy thứ hai, anh lại phát hiện ra một con mèo núi. Có lẽ đây chính là con mèo mà anh đã thấy dấu chân hôm qua. Dù kích thước không lớn lắm, nhưng nó có giá trị hơn nhiều so với một con trồn. Vì thành quả ngày hôm nay khá ổn, cho đến khi trời tối, Marty vẫn chưa kiểm tra hết tất cả các cái bẫy, và anh lại phát hiện thêm một con mèo núi. Điều này khiến người ta phải cảm thán về sự may mắn của anh. Đôi khi một thợ săn cả năm trời cũng chưa gặp được một con, vậy mà hôm nay anh lại bắt được 2 con. Một tuần sau, với sự xuất hiện của một người bạn cũ, Marty chính thức bắt đầu thực hiện kế hoạch đầy tham vọng của mình. Andy, kể từ khi về nhà lần trước, vẫn luôn nhớ mãi về những con thú mà anh bắt được. Vì vậy anh ấy lại đến đây, mà Marty cũng rất nhanh chóng nắm bắt cơ hội này. Với sự giúp đỡ của Andy, anh quyết định mở rộng tuyến bẫy. Anh muốn xây dựng một căn nhà gỗ mới tại địa điểm đã đề cập lần trước. Căn nhà gỗ trước đó đã được sử dụng trong 10 năm, và mỗi ngày anh phải đi rất xa để về nó, quá phiền phức. Vì vậy, một ngôi nhà gỗ mới mặc dù sẽ mất vài ngày để xây, nhưng sau này công việc của Marty sẽ hiệu quả hơn nhiều. Khi đã chọn được địa điểm, họ bắt đầu tiến hành đo đạc. Sau khi xác định được nền móng, Andy bắt đầu đào đất, Marty cầm cưa máy bắt đầu dọn dẹp khu đất. Theo kế hoạch của Marty, ngôi nhà gỗ này không cần quá lớn, dưới 15 mét vuông là đủ để ngủ.
không thể chỉ vì tham vọng quá lớn mà đặt ra mục tiêu không thể đạt được, nếu không sẽ làm lỡ việc săn bẫy và hại chính mình. Mặc dù Marty rất ghét việc dọn dẹp, nhưng đôi khi cũng phải làm những việc đó. Kết quả, dù vội vàng, vẫn xảy ra vài sai sót. Khi anh ấy lại đẩy cưa máy vào trong tuyết, cưa đứt một cây nhỏ, thì phát hiện ra rằng xích cưa đã bị tuột. Bất cứ công việc gì, chỉ cần vội vã là sẽ xảy ra lỗi. May mắn là đây không phải vấn đề lớn. Sau khi sửa xong cưa máy, hai anh em bắt đầu vào chế độ xây dựng điên cuồng. Marty điên cuồng chặt cây, các cây đại thụ trong rừng trở thành nguyên liệu xây dựng. Sau đó dùng xe máy tuyết kéo chúng từng khúc một đến công trường xây dựng. Sau khi cưa các thân gỗ thành các đoạn vừa vặn, hai anh em đầu tiên đặt chúng xuống những rãnh đã được dọn sạch từ sáng. Sau đó kéo cây gỗ thứ hai qua, đặt vào rãnh và tạo một góc vuông với cây đầu tiên. Đến nay, hai khúc gỗ đã đại diện cho hai bức tường. Sau đó, Marty dùng cưa máy cắt đôi một thân gỗ nguyên vẹn, cho đến khi nó được chia thành 1/4 hình quạt. Sau đó cắt một góc nghiêng nhỏ ở mỗi đầu của hai bức tường. Cuối cùng, đặt phần tư hình quạt vào rãnh. Nếu cố định lại, phần tư thân gỗ này sẽ chính xác là một góc của 4 góc nhà gỗ. Cảm giác 3 chiều xuất hiện ngay lập tức. Sau đó, dùng một cây đinh dài 8 mét để cố định chúng. Những công việc tiếp theo đơn giản hơn nhiều. Hầu như không cần suy nghĩ, chỉ cần thêm sức lực, chỉ là từng khúc gỗ được kéo qua, rồi từng khúc một được xếp lên, sau đó dùng đinh để cố định từng khúc. Với sự lao động không ngừng nghỉ của hai anh em, ngôi nhà gỗ cũng dần hình thành. Lần đầu tiên trải qua công việc cường độ cao như vậy, Andy đã bắt đầu cảm thấy kiệt sức, nhưng bất chấp tuyết rơi dày, Marty không có ý định dừng lại. Chàng trai này, dù khổ, anh ấy vẫn kiên cường chịu đựng, cho đến khi tối đến, Andy mới biết Marty thực sự kiên quyết đến mức nào. Để tiết kiệm thời gian đi lại, Marty đã mang theo một cái lều, hầu như chỉ cần không có sự thay đổi nhiệt độ rõ rệt, họ đều sẽ ngủ trong lều vào ban đêm. Thứ duy nhất giữ ấm cho họ là lò sưởi nhỏ đốt gỗ liên tục 24 giờ. Tuy nhiên, họ nhanh chóng quyết định không ở lều nữa, bởi dự báo thời tiết nói rằng một luồng khí lạnh rất mạnh sẽ đến. Để đảm bảo an toàn, hai anh em buộc phải đi lại mỗi ngày. May mắn thay, bây giờ họ chỉ còn lại một bức tường cuối cùng, nếu không có sự cố gì, chỉ vài ngày nữa họ sẽ hoàn thành. Tiếp theo, khi từng khúc gỗ được đặt lên tường, hai anh em đã bắt đầu xây dựng mái nhà. Ban đầu, Andy định đến để săn bẫy, không ngờ lại bị gọi đến làm công nhân xây dựng mấy ngày. Lúc này, chàng trai trẻ trông như đã mất hết hy vọng. Từ sáng đến tối, anh ấy cứ bắt đầu làm việc. Ngoài thời gian nghỉ ngơi, họ chỉ có thể di chuyển đồ đạc hoặc đóng đinh. Giờ đây, chỉ cần nhắm mắt lại, Andy như thể có thể nghe thấy tiếng đóng đinh bên tai. Tuy nhiên, với sự kiên trì không ngừng, họ cuối cùng đã hoàn thành ngôi nhà gỗ. Ngày hôm sau, Marty chính thức đóng cửa căn nhà gỗ và kết thúc mùa săn bẫy. Vẫn như mọi khi, đầu tiên anh dùng một số cây gỗ lớn để bịt cửa sổ lại. Sau đó, anh đóng một tấm ván cứng lên cửa sổ khác, rồi tiếp theo đóng chặt cửa chính. Còn có một tấm ván ở cửa chính. Khi mọi thứ đã hoàn tất, Marty lại bay lên trời. Đây là chuyến bay trở về nhà sau vài tháng xa cách vợ con. Hôm nay, anh trở về với đầy dã thú anh săn được. Với tâm trạng phấn khởi, khi máy bay hạ cánh xuống đường băng nhà mình, hai mẹ con đã đợi sẵn ở đó. Sau mấy tháng không gặp, vợ và con gái rất vui mừng với khoảnh khắc đoàn tụ này. Nhìn hai người phụ nữ trước mặt, Marty cũng hiểu cách sống của anh có phần ích kỷ. Mặc dù lý do ban đầu là để nuôi gia đình, nhưng họ rõ ràng thiếu đi sự bầu bạn. Có lẽ sau này anh sẽ tìm cách để cân bằng cả hai. Dù sao thì gia đình cũng nên ở bên nhau. Trước khi mùa đông kết thúc, Marty cuối cùng cũng cảm nhận được một điều rất ngắn gọn: gia đình là thứ quan trọng nhất. Ngồi trong căn nhà ấm áp bên vợ con, cà phê trên bàn vẫn bốc khói nóng hổi. Chỉ là đối với Marty, con gái lớn lên nhanh chóng đến mức khiến anh bất ngờ. Anh không thể ở bên con hoàn toàn trong quá trình trưởng thành. Nếu cứ tiếp tục như vậy, con gái anh sẽ tủi thân, nên anh phải tìm cách sống gần gia đình. Marty cũng là một thợ cơ khí. Mặc dù không có bằng cấp, nhưng Marty lại có một xưởng làm việc vô cùng lớn. Mỗi năm anh đều sửa chữa bẫy và một số thiết bị cơ khí ở đây. Cuối cùng chỉ để chuẩn bị cho những tháng mùa đông, chuẩn bị cho mùa đông tiếp theo. Mùa đông sẽ đến sau 8 tháng nữa. Anh phải chuẩn bị đầy đủ từ trước, vì mùa hè anh còn một công việc khác phải làm. Mặc dù cuộc sống rất vất vả và bận rộn, nhưng Marty không hối tiếc. Anh tự hào về những gì mình đã làm và sẽ tiếp tục như vậy.